Gia đình ông hai làm nghề mổ bò truyền thống, nhờ nghề này mà đã trở nên khấm khá, giàu có. Ngày nào cũng vậy, buổi chiều ông sẽ chuẩn bị mọi thứ để sáng sớm dậy thịt bò và mang ra chợ bán. Ông đã chọn được một con bò cái béo tốt để làm. Màn đêm buôn xuống ngôi làng nhỏ yên bình, ông cũng đi ngủ sớm. Bỗng nhiên ông liền nằm thấy chiêm bao. Trong giấc mơ có một người đàn bà nhìn ông khóc lóc, van xin rằng. Tôi van xin ông, ông làm ơn đừng giết tôi, hãy để tôi sinh con xong rồi, thì ông có thể giết. Điều lạ là trong một đêm, không những ông chỉ mơ thấy một lần mà tới ba lần cùng một giấc mơ. Ông bèn mang câu chuyện này đi kể cho vợ nghe, thì người vợ có khuyên ông rằng không nên mổ thịt con bò này, mà hãy tiếp tục nuôi nó để cho nó đẻ. Suy đi tính lại, không hiểu sao cuối cùng ông vẫn quyết định làm thịt nó để bán. Sáng sớm hôm sau, con bò này kêu la to và khủng khiếp hơn so với nhiều con bò khác mà ông đã từng thịt. Nó lăn lộn dãy giụa tới mức bứt cả sợi dây chói cuối cùng thì nó vẫn phải chết cái cảnh tượng của con bò khi đó khiến ông hai nhớ mãi cho đến sau này vẫn không thể quên được một thời gian sau khi ông giết con bò đó thì con dâu ông trở dạ sinh đứa cháu nội đầu tiên khi nhìn hình ảnh của cháu mình người ông không thể nào không liên tưởng đến cái chết của con bò cái mà ông đã giết ông như đã hiểu nguyên nhân sâu xa vì sao mà cháu mình khi mới sinh ra đã bị như vậy ông vô cùng hối hận và muốn sửa sai, muốn chuộc lại lỗi lầm của mình. Ông quyết định bỏ cái nghề đã tồn lại từ lâu đời và là nguồn làm giàu của gia đình từ xưa đến nay. Bên cạnh đó, vì lo chữa trị cho cháu, có bao nhiêu của cải, tiền bạc ông đều dốc hết. Tuy nhiên, cháu bé vẫn phải sống và mang trên mình những dị tật như vậy. Cay đắng hơn, khi lên 10, cô bé đã phải lần lượt mất đi những người thân của mình vì ai cũng mang trọng bệnh và chết bất thình lình. Em phải bò lê la ra chợ để xin ăn. Cứ mỗi lần xin ăn, không hiểu như có ai đó xui khiến cô bé vừa lết vừa kêu gào khóc lóc rất thảm thiết xin mọi người xin các chú các bác các cô các gì đừng giết con con là con bò